Hôm nay, mẹ của Sakina muốn Sakina tái hôn. Bà ấy nói sẽ cho Sakina một người họ hàng. Vì mẹ Sakina không muốn con gái phải sống một mình mãi như vậy. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina như mọi khi, căn nhà nhỏ dưới chân núi lại bắt đầu một ngày mới trong sự yên lặng quen thuộc. Nhưng chỉ cần bước vào khu vườn, người ta đã cảm nhận ngay có điều gì đó không ổn. Khu vườn mà Sakina từng ngày chăm sóc, hôm nay lại trở nên sơ xác đến đau lòng. Sakina đứng lặng nhìn mọi thứ trước mặt. Rồi cô nói, giọng buồn đến mức gần như không còn sức. Đàn cừu đã ăn hết cả khu vườn. Cô nhìn những cây cối bị phá, những luống đất bị dẫm nát, rồi khẽ nói tiếp. Tôi buồn quá. Đó không chỉ là nỗi buồn vì vài luống rau bị mất. Với Sakina, khu vườn này là thứ cô đã tự tay chăm sóc trong những ngày mệt mỏi nhất. Nhưng chỉ sau một đêm, mọi thứ gần như đã bị phá hỏng. Sakina kể lại. Lúc đó tôi cũng đang ngủ, cửa bị mở nên đàn cừu vào ăn hết cây cối trong vườn. Trong nhà, Hakan vẫn còn quá nhỏ để hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cậu bé chỉ cần mẹ, chỉ cần Sakina ở bên cạnh. Sakina quay sang Hakan, cố đổi giọng thật dịu dàng. Con yêu, ngồi xuống đi, mẹ sẽ mang đồ ăn cho con. Rồi cô nói với nhiếp ảnh gia. Hakan muốn tôi ở bên cạnh thì nó mới chịu ngủ. Một lúc sau, cô lại thở dài. Hakan đang làm phiền tôi. Sakina lại bước ra khu vườn. Nhiếp ảnh gia nhìn cảnh cây cối bị phá rồi nói. Tôi cứ tưởng chính cô đã làm hỏng khu vườn. Sakina lập tức đáp. Không phải tôi. Rồi cô đưa tay gãi nhẹ. Tay tôi ngứa quá. Cô nhìn ra phía xa và nói thêm. Đàn cừu không có người chăn. Chỉ một câu ấy thôi, nó nói lên rất nhiều điều. Nhưng mọi chuyện đã xảy ra rồi. Và như mọi lần, Sakina không có thời gian để buồn quá lâu. Cô quay vào nhà chuẩn bị bữa trưa. Vừa làm, cô vừa dỗ Hakan. Ngủ đi, con yêu. Giữa căn nhà nhỏ, những công việc quen thuộc lại tiếp tục. Mọi thứ cứ lặp đi lặp lại, như thể dù lòng cô đang nặng trĩu, cuộc sống vẫn không cho phép cô dừng lại. Một lúc sau, bữa trưa cũng hoàn thành. Sakina dọn thức ăn ra. Đó là một bữa ăn quen thuộc của cô, thịt gà nướng, ăn cùng cơm và bánh mỏng. Trong căn nhà này, một bữa ăn nóng đã là một điều rất quý. Sau bữa trưa, Hakan bắt đầu buồn ngủ.
Cậu bé nằm ngay trên tấm thảm giữa nhà. Chỉ một lát sau, Hakan đã ngủ thiếp đi. Gương mặt nhỏ bé của cậu bình yên đến lạ, như thể những lo lắng ngoài kia không hề chạm tới được. Sakina nhìn con. Có lẽ đó là khoảnh khắc hiếm hoi trong ngày khiến cô dịu lại. Nhưng sự yên bình ấy cũng không kéo dài lâu. Sau khi Hakan ngủ, Sakina lại bước ra chỗ chuồng gà. Nhiếp ảnh gia hỏi, gà có ăn thịt không? Sakina đáp, có. Rồi cô nói thêm, tôi đã cho vợ người hàng xóm vài quả trứng. Sau đó, cô nhìn quanh rồi nói, tôi phải dọn dẹp. Một việc nhỏ nối tiếp một việc nhỏ khác. Một lúc sau, Hakan thức dậy. Cậu bé ngủ chưa được bao lâu, nhưng đã lại cần mẹ. Sakina bước vào nhà, dịu dàng gọi, con yêu, dậy chơi một chút nào. Giữa bao nhiêu mệt mỏi, giọng nói của cô với Hakan vẫn luôn mềm lại. Có lẽ vì với Sakina, Hakan là lý do khiến cô tiếp tục sống trong căn nhà này, tiếp tục chống chọi với những ngày dài cô đơn. Nhưng đúng lúc đó, bên ngoài vang lên một giọng nói quen thuộc. Người xuất hiện là mẹ ruột của Sakina. Vừa thấy mẹ bước vào, Sakina nói, xin chào. Mẹ Sakina vừa vào sân đã nhìn thấy khu vườn tan hoang. Bà lập tức hỏi, sao khu vườn lại bị phá hỏng thế này? Sakina đáp, đàn cừu đã vào trong vườn. Mẹ cô nhìn quanh, không giấu được sự xót xa. Tệ đến mức này sao? Con có đưa bọn trẻ đến không? Sakina nói, không, mẹ đã ăn chưa? Mẹ Sakina đáp, rồi. Sakina lại hỏi, ma mút đến chưa? Mẹ cô nói, chưa, mẹ muốn gặp bọn trẻ. Câu nói ấy khiến bầu không khí lặng đi một chút. Sakina vẫn chưa thể có đủ các con bên cạnh mình. Cô chỉ có Hakan ở bên. Và có lẽ chính điều đó khiến căn nhà dù có tiếng trẻ con, vẫn luôn phảng phất một sự trống trải rất khó gọi tên. Sakina hỏi mẹ đã sửa nhà chưa? Mẹ Sakina đáp, chưa. Con đã đưa Hakan đi gặp Ali chưa? Sakina nói, rồi. Mẹ cô quay sang Hakan, lại đây ngồi bên bà. Sakina lại nhắc mẹ, nhớ nói chuyện với chủ đất nhé, vì mẹ còn muốn sửa lại căn nhà. Mẹ Sakina đáp, được rồi. Rồi bà nhìn con gái, giọng chậm hơn, bọn trẻ cũng đi hết rồi, con lại phải sống một mình. Câu nói ấy giống như chạm vào nỗi đau lớn nhất của Sakina. Sakina nói, con vẫn chưa trả hết tiền đất vì hiện giờ con không có tiền. Mẹ cô nhìn cô, xót xa. Con gái của mẹ, con vẫn còn trẻ mà. Nhưng Sakina lắc đầu. Không đâu mẹ, con mệt mỏi lắm rồi. Con cảm thấy mình già rồi. Đó là một câu nói rất buồn. Tuổi của Sakina có thể chưa phải là già. Nhưng những gì cô đã trải qua khiến tâm hồn cô như đã già đi rất nhiều. Tất cả khiến một người phụ nữ còn trẻ cũng có thể cảm thấy mình đã không còn sức để bắt đầu lại. Nhưng mẹ Sakina hôm nay đến không chỉ để thăm con. Bà còn mang theo một câu chuyện khác. Một câu chuyện mà Sakina không hề muốn nghe. Mẹ Sakina nói, có một người họ hàng của mẹ muốn hỏi cưới con. Mẹ đến đây để hỏi ý kiến con về chuyện tái hôn. Mẹ nói con nên cưới một người họ hàng của mẹ. Không khí trong căn nhà như trùng xuống. Sakina nhìn mẹ. Rồi cô đáp, rất rõ. Nhưng con đã từng cưới người bên nhà bố rồi. Như vậy là quá đủ với con. Mẹ cô nói, Ali cũng đã đi lấy vợ rồi. Sakina đáp, nếu con có thể tự chăm sóc 4 đứa con của mình thì như vậy đã đủ rồi. Mẹ Sakina nhắc, những đứa trẻ kia đang ở với Karim. Sakina nói, chỉ cần Hakan ở bên con là đủ rồi. Con không cần phải kết hôn thêm nữa. Mẹ cô nhẹ giọng, mẹ chỉ muốn con được hạnh phúc. Sakina hiểu điều đó. Cô biết mẹ xuất phát từ tình thương. Sakina nói, trước đây con từng là vợ của Ali, rồi những chuyện liên quan đến Karim đã khiến con và Ali phải chia tay. Đó là một phần quá khứ mà Sakina không muốn sống lại. Những ngày cô phải tự hỏi mình đã làm gì để cuộc đời đi đến mức này. Mẹ Sakina vẫn khuyên, con hãy suy nghĩ thật kỹ, đừng quyết định quá vội vàng. Nhưng Sakina đáp, mẹ lại bảo con phải cưới một người họ hàng của mẹ.
con đã từng cưới người bên nhà bố rồi, như vậy là đủ. Con đã ly hôn và không có ý định kết hôn thêm lần nữa. Mẹ cô vẫn chưa bỏ cuộc. Ali cũng đã đi rồi, sau này con sẽ cô đơn, con vẫn còn trẻ mà, vài ngày nữa mẹ sẽ đưa một người đến cầu hôn con. Sakina lập tức nói, hãy nghe con nói đã, con chưa bao giờ có ý định kết hôn thêm lần nữa. Mẹ Sakina nói, vài ngày nữa mẹ sẽ đưa người đó đến, con hãy thử chấp nhận xem. Sakina nhìn mẹ, giọng chắc chắn hơn, không bao giờ, con không muốn kết hôn. Mẹ ơi, con đã có 4 đứa con rồi, con không muốn kết hôn lần nữa. Mẹ Sakina nói, có thể sau này Ali sẽ giành Hakan khỏi con, lúc đó con sẽ lại cô đơn. Sakina lập tức đáp, không đâu, quyền nuôi Hakan là của con. Rồi cô nói như van xin, mẹ ơi, sao mẹ không hiểu con thật sự không muốn kết hôn nữa, con đã kết hôn 2 lần rồi. Như vậy là quá đủ, con không còn sức để chịu đựng thêm những rắc rối như trước nữa. 4 đứa con này đã là đủ với con rồi. Đó không còn là một lời từ chối đơn giản. Đó là tiếng lòng của một người phụ nữ đã kiệt sức. Cô chỉ muốn sống qua từng ngày mà không phải tiếp tục chịu tổn thương. Nhưng mẹ Sakina vẫn nói, không, con vẫn còn trẻ, con còn cả cuộc đời phía trước. Sakina đáp, con sẽ không bao giờ đồng ý chuyện đó, dù mẹ có khăng khăng thế nào cũng vô ích. Mẹ cô cố thuyết phục lần nữa, ít nhất con cũng nên xem người muốn cầu hôn mình có phải là người tốt hay không. Con hãy thử nói chuyện với người đó, rồi sau đó cho mẹ biết quyết định, đừng vội phản đối. Sakina hạ giọng, mẹ ơi, con không muốn làm mẹ buồn, nhưng câu trả lời của con vẫn là không. Chỉ cần Hakan ở bên con là đủ rồi, con cũng không cần Ali nữa, con cũng không muốn tiếp tục làm phiền Karim. Mẹ Sakina nói, mẹ sẽ đưa người cầu hôn đến, sau đó con hãy cho mẹ biết quyết định của mình. Sakina vẫn giữ nguyên câu trả lời. Câu trả lời của con vẫn là không. Mẹ cô im lặng một lúc rồi nói, được rồi, nhưng Sakina vẫn muốn mẹ hiểu thật rõ. Cô nói, mẹ ơi, con đâu còn là một cô gái trẻ chưa từng kết hôn, con đã có 4 đứa con rồi, chuyện tái hôn không còn phù hợp với con. Rồi cô nói tiếp, như nói hết những gì đã nén trong lòng. Mẹ ơi, con không muốn thêm bất kỳ rắc rối nào nữa, con chỉ muốn sống cùng Hakan, con không có ý định kết hôn. Mẹ Sakina nhìn con gái. Nhưng bà cũng hiểu, hôm nay Sakina đã nói rất rõ. Bà nói, con cứ suy nghĩ thêm đi. Mẹ phải về rồi, mẹ phải về nhà trước khi trời tối, chỉ cần được đến gặp con là mẹ vui rồi. Sakina đáp, con vẫn không có ý định kết hôn đâu, mẹ đi đường cẩn thận nhé, xin mẹ đừng nhắc chuyện kết hôn với con nữa. Sau đó, mẹ của Sakina rời đi. Bóng bà khuất dần bên ngoài căn nhà nhỏ. Sakina bế Hakan quay vào trong. Căn nhà lại trở về với sự yên lặng ban đầu. Nhưng lần này, sự yên lặng ấy nặng hơn rất nhiều. Sakina nhìn con trai rồi nói khẽ, Hakan, mẹ con đang buồn đấy. Nhiếp ảnh gia nhẹ nhàng đáp, không sao đâu. Nhưng Sakina biết rõ lòng mình không ổn. Cô quay sang nhiếp ảnh gia và nói, nhiếp ảnh gia, anh cũng thấy hoàn cảnh của tôi rồi, vì vậy xin anh đừng nhắc lại chuyện mẹ tôi vừa nói. Tôi đã có 4 đứa con và không có ý định kết hôn nữa. Giọng cô không gay gắt, chỉ buồn, một nỗi buồn rất sâu, rất mệt. Sakina nói tiếp, mẹ tôi không hiểu hoàn cảnh của tôi. Rồi cô nhắc lại những vết thương cũ. Cuộc hôn nhân với Ali cũng là một sai lầm. Mẹ cũng đã thấy những chuyện với Karim khiến tôi tổn thương như thế nào. Đó là điều Sakina muốn mọi người hiểu. Cô không từ chối tái hôn vì bướng bỉnh. Cô từ chối vì cô đã quá mệt, quá sợ những ràng buộc mới, quá sợ việc một lần nữa đặt cuộc đời mình vào tay một người khác. Với cô, 4 đứa con đã là cả thế giới. Ngay cả khi những đứa trẻ không ở cùng cô đầy đủ, chúng vẫn là lý do khiến cô phải tiếp tục. Cuối cùng, Sakina nói, mẹ tôi vẫn chưa sẵn sàng đến sống cùng tôi. Câu nói ấy khép lại một ngày dài bằng một cảm giác rất cô đơn. Mẹ ruột đến thăm nhưng lại nhắc đến chuyện tái hôn. Còn Sakina, sau tất cả, vẫn chỉ muốn một điều rất giản dị, được sống yên ổn bên con. Có lẽ người ngoài nhìn vào sẽ nghĩ cô cần một người đàn ông để dựa vào. Nhưng với Sakina lúc này, điều cô cần nhất không phải là một cuộc hôn nhân mới, mà là một khoảng bình yên đủ dài để những vết thương cũ thôi nhức nhối. Ngày hôm nay khép lại trong căn nhà nhỏ ấy. Hakan vẫn ở bên Sakina. Khu vườn vẫn còn những dấu vết bị tàn phá. Mẹ cô đã rời đi.
và Sakina giữa những mất mát rất đời thường, cố giữ cho mình một niềm tin mong manh rằng chỉ cần còn con, cô vẫn có thể tiếp tục. Nhưng liệu một người phụ nữ đã trải qua quá nhiều đổ vỡ như Sakina có thật sự được yên ổn sống cuộc đời mà cô chọn? Hay rồi đây, những áp lực từ gia đình, từ con cái, từ quá khứ với Ali và Karim sẽ lại tiếp tục kéo cô vào một vòng xoáy mới? Câu trả lời có lẽ vẫn còn nằm ở những ngày phía trước.